Thưa quý khán giả, nếu tính nhẩm thì cũng hơn 50 năm làm nghề, đã 3 đời. Lò hủ tiếu Sáu Hoài có thể chưa được nhiều người Cần Thơ biết tới, nhưng nơi này lại là điểm dừng chân quen thuộc của nhiều lữ khách khi ghé thăm Cần Thơ. Giữ cách làm thủ công để giới thiệu với du khách như một sản phẩm làng nghề truyền thống, nhưng cũng đảm bảo sản lượng cung cấp cho thị trường Cần Thơ và các tỉnh lân cận là nỗ lực của một gia đình sống ven rạch rau răm mà chương trình Cần Thơ phố xin được giới thiệu trong kỳ này. Theo Wikipedia, âm hủ tiếu có nguồn gốc từ tiếng Quảng Đông, là món ăn từ gạo được chế biến thành sợi của người Triều Châu, Vân Nam, trở thành món ăn phổ biến ở vùng Hoa Nam Trung Quốc và khu vực Đông Nam Á. Hủ tiếu rất quen thuộc ở Nam Bộ, có thể nói là món ăn đặc trưng tại các đô thị phía Nam, tương tự như phở ở Hà Nội. Nguyên liệu chính của món hủ tiếu là sợi bánh hủ tiếu, ăn cùng với nước dùng gọi là nước lèo, nấu bằng xương heo với thịt bằm nhỏ, lòng heo. Và tùy theo khẩu vị đã định hình của mỗi vùng miền, hủ tiếu có nhiều cách nấu khác nhau, như hủ tiếu Nam Giang, hủ tiếu Mỹ Tho, hủ tiếu Sa Đéc, hủ tiếu Sa Tế, hủ tiếu bò kho, và có cả hủ tiếu gõ, món ăn không thể thiếu ở hè phố các đô thị. Đây có nổi tiếng không? Cần Thơ hiện diện khá đầy đủ những loại hủ tiếu kể trên, và có thể nói quán hủ tiếu có mặt từ rất sớm ở khắp các ngã đường lớn nhỏ, trở thành món điểm tâm phổ biến nhất nhì ở đây. Cà phê hủ tiếu là thực đơn của buổi điểm tâm hàng quán đô thị xuất hiện sớm nhất, lâu đời nhất, dành cho hầu hết thị dân, từ công chức, thương nhân cho đến phu phen lao động tay chân, từ quán xá sang trọng cho đến vỉa hè, xe đẩy. Nói như vậy để thấy rằng sau cơm, bún, hủ tiếu là món ăn có nguồn gốc từ gạo tẻ, đã quá thân quen với người Cần Thơ nói riêng và cả Nam Bộ nói chung. Như thế thì nghề làm bánh hủ tiếu hoàn toàn có thể được coi là nghề truyền thống. Chỉ có điều chúng tôi chưa thu thập được những cứ liệu chính xác để có thể nói rằng những lò hủ tiếu nào thuộc loại xưa nhất ở Cần Thơ. Theo những tài liệu quảng cáo, guidebook phát hành ở nước ngoài, một trong những điểm tham quan của du khách quốc tế khi đến Cần Thơ là khu vực làng nghề bánh tráng, bún, hủ tiếu ở Lợi Vũ, Rau Răm, thuộc phường An Bình, kế cận chợ nổi Cái Răng. Kể cũng lạ, ở chỗ có khi là dân Cần Thơ chính hiệu, vẫn có rất nhiều người chưa biết khu vực làng nghề này, mà chỉ loáng thoáng nghe nói hay tình cờ đi ngang qua, thấy những dĩa phơi bánh ven đường để lờ mờ đoán rằng đâu đây có lò hủ tiếu. Vậy mà du khách nước ngoài rất thích ghé thăm những lò bánh ở đây để được tận mắt chứng kiến mẹ bánh ra lò, hay thưởng thức vị ngon của tô hủ tiếu mà chính họ đã quan sát tường tận cả quy trình chế biến. Lò hủ tiếu Sáu Hoài bên bờ rạch Rau Răm là một trong những địa chỉ mà chúng tôi đã có dịp ghé qua vài lần khi thực hiện các đề tài trước đây. Và cũng xin thú thực là cho dù đã ăn đủ loại hủ tiếu ở khắp nơi, vẫn chưa từng biết tới chuyện làm ra cái sợi bánh có sức quyến rũ lạ lùng ấy phải bắt đầu từ đâu, như thế nào. Theo lời kể của chủ nhân thì từ đời ông nội gốc người Hoa đã định cư ở vùng này cùng với nghề làm hủ tiếu. Bây giờ là hủ tiếu mềm, còn gọi là hủ tiếu ngang, gần giống như sợi phở, mà bây giờ muốn ăn phải chịu khó tìm quán, vì hủ tiếu bột lọc được ưa chuộng hơn. Từ đó đến nay cũng đã trên 50 năm, trải qua những thăng trầm buồn vui, Sáu Hoài hiện là người thừa hưởng cái nghề gia truyền này, vẫn giữ lò, giữ mối, chỉ có khác một chút là chuyển qua hủ tiếu bột lọc.
nhớ hồi đó ba tôi thì cũng có kể cái nghề này, hồi trước thì của ông nội bên Tàu ông đem qua, nhưng mà cái thời gian trước thì mình không có gành hôm, nhưng mà cái thực tế là cái lúc mà tôi biết đó là ông làm cái nghề hủ tiếu là bột mềm trước, đó là người ta gọi là hủ tiếu ngang đó. Đó, rồi cái làm cũng một thời gian dài vậy đó, lúc mình nhỏ mà thấy làm thôi chứ mình cũng không có chính xác gì mấy nha. Đó, thời gian sau cái bắt đầu tôi mới lớn lên rồi bắt đầu tôi mới tiếp tục cái nghề của ông già, nhưng mà mình kinh nghiệm học hỏi thêm để mình phát triển thêm là cái nghề hủ tiếu bột lọc, bởi vì cái miền Tây mình nó là đa số là tôi thích cái bột lọc hơn. Từ đó tôi bắt đầu tôi làm cái hủ tiếu bột lọc. Tuy giảm đi phần nào vị ngọt béo của tinh bột trong gạo, hủ tiếu bột lọc được người miền Tây ưa chuộng bởi ăn không bị ngán, để được lâu lại dễ vận chuyển. Theo quan sát của chúng tôi, độ dai của sợi hủ tiếu Sáu Hoài vừa đủ để cho dù có nguội, tô hủ tiếu vẫn không bị lầy, sợi bánh còn nguyên, không bị nở phình ra, bất ngon. Khi hỏi bí quyết nằm ở chỗ nào trong quy trình sản xuất, Sáu Hoài thẳng thắn chia sẻ và không giấu giếm niềm tự hào đã làm ra một sản phẩm ngon, đạt tiêu chuẩn vệ sinh an toàn thực phẩm, được bối lái khắp nơi tin cậy từ nhiều năm qua. Thì cái đầu tiên thì cái như là gạo thì mình phải chọn cái loại gạo cho nó ngon đó, gạo cho nó khô nhưng mà phải loại là cái gạo đặng bột, chứ nếu cái gạo mình nó trong thì như vậy thì nó không ra bột nhiều, vì cái lúc mình múc bột thì nó chìm xuống thành cặn hết nó không có tinh bột. Thành ra phải là thứ nhất là phải chọn loại gạo để cho nó thích hợp với cái hủ tiếu bột lọc. Rồi cái thứ hai nó sau khi mình đánh bột, xay bột xong rồi đó thì mình đánh bột với một cái thời lượng giờ nhất định của nó, chứ không thể mình tùy tiện mình đánh, ví dụ như 30 phút, 40 phút, 50 phút là không được. Mình phải coi loại gạo đó mình đánh cho nó vừa. Nó vừa như vậy thì cái lúc đó gạo mình mới tách ra được giữa cặn và cái tinh bột, mình mới đặng bột. Đó, còn nếu mình đánh lâu quá cái bột mình đang sình, nó ra sình bột nó chìm hết trơn. Rồi xong rồi đàng hoàng cái mình bỏ lên mình chum với cái cây lá giang. Lá giang hồi xưa ông già xưa mình nó đưa trồng đó. Đó, với cây nó cũng mọc tùm lum hết trơn như cây dại vậy đó. Thì mình đem về đó cái mình bóp mình nhồi nó ra để mình lấy cái nhớt của nó. Cái nhớt cái lá giang đó sau khi mình quậy vô cái bột rồi thì cái lúc này cái nhiệm vụ của cái lá giang nhớt này nó sẽ bám đi, nó quến lại những cái cặn bột như là mài gạo này kia nọ đó, nó chìm xuống dưới đáy đi, rồi mình bắt đầu mình lấy cái tinh bột phía trên đó là mình xài cái tinh bột, còn cái cặn đó là mình là phế phẩm mình nuôi heo. Lò hủ tiếu bột lọc Sáu Hoài có quy mô gia đình với công suất bình quân hơn 500 kg mỗi ngày, tiêu thụ ở Cần Thơ và vài tỉnh lân cận, sản xuất ổn định cùng với khoảng 10 công nhân, đã trở thành địa chỉ tham quan hấp dẫn du khách, đặc biệt là khách nước ngoài nhiều năm qua. Sợi hủ tiếu ấy quen thuộc, mềm hay dai thì cũng đã là món ăn gần gũi với gu ẩm thực miền Tây. Vậy mà có thể nói, giống như chúng tôi, hầu hết người ăn chưa hề chứng kiến chuyện làm ra sợi hủ tiếu. Thật sự là cái du lịch này nó làm cái duyên hay sao á, chứ mình không có tính trước. Từ đâu cách đây khoảng chừng 10 năm, hơn 10 năm về trước á, thì khách cũng tới đây ra tham quan cái làng nghề của mình, cái làng nghề tiểu thủ công mà. Đó, thành ra khách đi tham quan già vô gì cái người ta ghé vô người ta coi. Đó, vô coi từ từ thấy nó ngày đông, cái mình thấy thôi sẵn vậy thôi mình nghĩ thêm cái vấn đề mà du lịch để cho khách người ta tới người ta tham quan, rồi người ta coi, người ta biết tìm hiểu thêm về cái đời sống với nghề nghiệp của người Việt Nam mình. Đó, rồi cách nó mới làm thêm cho nó khang trang thêm, cho nó có cái ấn tượng của du khách mà. Đó, đẹp đẽ nó về thì cái gì là mỗi một ngày dường như nó cũng thích đó nha. Đó, thành ra mấy công ty du lịch càng ngày càng đưa vô nhiều. Cho dù bây giờ xay bột không phải bằng cái cối đá như xưa và đã cắt bánh bằng máy, lò Sáu Hoài vẫn còn giữ lại hầu hết các công đoạn thủ công, giữ gìn chất lượng sợi bánh theo công thức gia truyền, để du khách tới đây có cơ hội nhìn thấy cả quy trình ra đời của sản phẩm nghề truyền thống. Đây là một sự lựa chọn của chủ nhân khi tính tới chuyện kết hợp sản xuất với du lịch. Tôi thì có nhiều người ta cũng bàn đó, mấy người bạn nói ủa sao tao làm máy móc công nghiệp như thế này mà nó có lợi nhuận nhiều nhưng mà sao không làm. Vì bởi vì mình nghĩ cái là cái nghề của mình ông cha truyền con nói mà, nó đã mai một rồi thì bây giờ mình cố gắng mình giữ lại, mặc dù cái lợi nhuận nó ít đó, nhưng mà vẫn còn cái nghề để cho người nước ngoài người ta nhìn người ta biết đó, ra như vậy đó mà tôi mới giữ lại, chứ đúng ra làm cái kia thì nó tiền lời nhiều hơn. Nếu mà mình làm cái công máy móc không á thì như vậy thì nó công nhân sẽ giảm,
thì cái tiền chi phí mình nó ít đi thì mình sẽ là nhiều. Nhưng mà cái mình mở vấn đề du lịch này thì nó cũng có sự bù đắp, bù đắp phía bên du lịch qua. Cũng bởi là nguyên liệu của một món ăn nổi tiếng nên phải ăn thử. Thoạt đầu, chủ nhân hiếu khách đãi món hủ tiếu chiên giòn được khách khen ngon, đặt tên là pizza hủ tiếu. Dần dà tại đây bán thêm nhiều món nấu từ sợi hủ tiếu được hầu hết khách tham quan ủng hộ. Cái ngon có vẻ như đã được cảm nhận đầy đủ hơn khi nhìn thấy cặn kẽ quy trình chế biến. Nói để mình chiên hủ tiếu thử cho khách ăn. Sau khi khách ăn khách nói ngon, nói hồi về nấu thêm hủ tiếu nước, xương ống với gà. Rồi mình hỏi khách ăn thì khách cũng nói ăn ngon lắm, ngon hơn ở ngoài chợ nổi chỗ này chỗ kia vậy đó. Người khách Hà Nội vô thì người ta nói đi lò hủ tiếu mà không ăn hủ tiếu trong đây thì đừng có hối hận nha. Ta khen mình nha. Hủ tiếu xào thì mình xào lên thì người ta cũng khen ngon luôn. Rồi từ chỗ đó mình mới làm sản phẩm ra mình bán. Trung bình mỗi ngày, lò hủ tiếu Sáu Hoài đón vài mươi khách tham quan. Mùa cao điểm có khi vài trăm khách. Đó là yếu tố quá thuận lợi để chủ nhân nghĩ tới chuyện khai thác du lịch. Hơn ai hết, họ hiểu rằng chính những sợi hủ tiếu cha truyền con nối không chỉ chinh phục khẩu vị của người sành ăn, mà còn hấp dẫn biết bao vị khách phương xa muốn tìm hiểu về nghề truyền thống của cư dân vùng này. Giống như những mẹ bột đang tinh lọc, Sáu Hoài kỳ vọng về một tương lai không xa với phương thức làm ăn kết hợp này, vì đó chính là kết quả của những cân nhắc, suy tính của cả gia đình, vốn thủy chung với nghề làm hủ tiếu mấy mươi năm qua. Thưa quý khán giả, chương trình Cần Thơ phố đến đây xin tạm dừng. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.